Anh Vĩnh ơi, hôm nay nè em đặc biệt chuẩn bị cho anh nè. Anh muốn cùng em ăn thử không? Chắc người yêu của anh không phiền đâu ha. Em chào chị. Hi. Anh đừng trách chị Trang, chị ấy cũng không phải là cố ý. Em có sao không? Là tại em đi đứng không cẩn thận. Thôi không sao. Để anh dắt em đi ăn trưa nha. Đi anh. Dad was in the newspaper. Your local paper? I just don't think that's what Mrs. Gracie meant by historical. This is supposed to be about famous people? My dad is famous. He saved lots of lives. In a mall fire. He was a hero for people. And he was my hero too. Con đã ăn hết kẹo trong hộp chưa? Dạ chưa. Con còn màu vàng, một số lá cây. Hôm nay màu vàng đi. Kính hả? Để làm gì ta? Hello Neil. Nhỏ này phiền quá đi. Mình quen nó chỉ vì tiền của nó thôi. Anh nói gì? Anh quen em chỉ vì em giàu thôi hả? Anh đã nói gì đâu. Ủa tại sao nó biết? Chắc nó đoán thôi. Làm sao mà nó biết được mình lấy tiền để đi chơi với Mary. Vậy là cái kính này có thể đọc được suy nghĩ của người khác. Cũng hay đấy chứ. Hôm nay sinh năng lực của cậu là gì vậy? Và cái kính này nè, nó có thể giúp nó đọc được. Không biết mấy đứa nhóc bị mình bắt cóc hôm qua bây giờ đã sao rồi ta? Tớ có chuyện phải về trước nha. Bye bye. Chỉ còn một viên nữa thôi. Nếu như mình ăn luôn viên cuối cùng thì sẽ sao ta? Nhớ con bị chảy máu cam rồi. Lấy cho con miếng giấy đi mà. Đây nè con. So sánh hả? Kỳ vậy? Mày không phải con tao. Cút ra khỏi nhà mau. Ý mẹ là gì? Ủa tại sao? Tao nói là cút. Mau. Hello Mary. Tớ bị mẹ đuổi á. Ủa cho tớ ở nhà cậu được không? Mũi cậu bị sao vậy? Tớ bị chỉ Màu xanh. Cậu đi ra khỏi nhà tớ nhanh đi. Mary. Tớ tưởng tụi mình là bạn thân mà. Từ giờ tớ sẽ không chơi với cậu nữa đâu. Đồ ghê tởm. Ở đó mà buồn qua đi. Rốt cuộc là đã xảy ra chuyện gì vậy? Sao máu cứ chảy ra ngoài vậy nè? Bác sĩ ơi, máu của em có màu xanh. Hả? Đi theo tôi. Sao lại đem tới đây? Nhỏ nhỏ thôi, kẻo bọn họ nghe thấy đó. Ai cơ? Mà rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra vậy? Thực ra cô là... Chị Duyên là người nổi tiếng rồi. Đi đến cho cẩn thận mà chứ. Đây là Mary mà. Con màu sắc kìa. Sao mà nó xấu vậy nhờ? Eo, nhìn nó cứ dơ dơ kiểu gì á. Có vẻ mọi người không thích Mary cho lắm. Là mình kìa. Mary, cậu có thể hãy nói lại cho tớ được không? Hôm qua tớ vừa bấm nhầm á. Cậu nói gì vậy? Đó là Trang mà. Hả? Rõ ràng cậu biết là... Con Mary vừa mới tắt Trang hả? Trời ơi, sao nó dám làm như vậy? Cậu cố tình chơi tớ. Vẻ bề ngoài quan trọng đến thế sao? Được rồi, kem này mình dùng hôm nay là của nhà Focalua nha. Chất kem mỏng, nhẹ và lì nữa. Kem che khuyết điểm có nhiều tông màu cho mọi người lựa chọn. Em phấn phủ này kìm dầu cũng rất là đỉnh mà giá lại còn phải chăng nữa nè. Ê, nhỏ đó là Mary hả? Sao xinh dữ vậy trời? Là Trang với Tom kìa. Hai người đó quen nhau rồi hả? Chắc vậy. Hai cậu ấy thích nhau từ lâu rồi mà. Ê, cậu ấy lừa quá đi. Mình đã lọt top 10 TikTok Master rồi. Mọi người đá bình chọn cho mình chưa? Mọi người hãy ủng hộ mình bằng cách ấn vào đây, chọn mục Acting Master và bình chọn cho mình nha. Mỗi ngày có thể vote 10 lần nha. Hãy bình chọn thật mạnh tay để mình được tiến vào vòng chung kết nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Hola, come stai, Taliu? Ding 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 ding. Wait a minute. Who are you? Okay. Hola, không thể tin được. Một phù thủy cao ký như mình mà lại được nhận nuôi bởi ma cà rồng. Mày không phải là người sói á.
Bộ phép thuật đã quyết định tước đi phép thuật của con vì con đã làm hại con người. Tước đi phép thuật của con hả? Nhưng mà con biết được xài thôi mà. Đó là điều luật tối cao. Chúng ta phải tuân thủ thôi con. Làm sao để có lại phép thuật bây giờ? Chị biết nè, đi theo chị. Hả? Một ngón tay phất bơ, một nhúm mỡ sâu, lưỡi của người đàn ông đã chết. Thì làm gì vậy? Xong. Nè, em uống đi. Thử đi, nhanh lên. Coi gì mà ngon dữ ta. Froze. Ủa? Em vẫn chưa có lại phép thuật mà. Ủa? Chị phải uống cho ngon thôi chứ sao lấy lại phép thuật được. Ấy, tưởng gì? Nhưng mà em sẽ lấy lại được phép thuật nếu như em tìm được soulmate đó. Tìm được soulmate hả? Nhưng mà tìm ở đâu đây ta? Mong là ít ít thôi. 1.000 hả? Sao mà nhiều quá vậy? Ê Jack, bà có bao nhiêu người thích vậy? À, tôi có 50 người thích à. Vậy là cả lớp thích bà luôn rồi á. Nhưng mà soulmate của tôi có 1.000 người thích lận á. Trời đất, vậy là cậu ấy có gần nửa trường thích luôn á hả? Sao mà tôi xứng với ảnh đây? 1 triệu người hả? Mary, cậu đang làm gì vậy? Đây nè, tới đây mình chọn trang post số 0 trên TikTok Awards 2022 á. Đầu tiên là bấm vào hashtag TikTok Awards 2022, bấm vào banner rồi lướt xuống, bình chọn cho trang post số 0 10 lần nha. Mỗi ngày có thể bình chọn 1 lần nha mọi người. Những bạn hôm qua đã bình chọn rồi, bây giờ vẫn có thể bình chọn nữa. Ok, tới đây bình chọn rồi. Ê, nhưng mà soulmate của tớ có 1 triệu người theo dõi lận á. Cái gì? 1 triệu lận hả? Vậy là nhiều lắm luôn á. Làm sao để xứng với cậu ấy đây? Mình cũng có 1 triệu người thích rồi nè. Emery, tôi có 1 triệu người thích lận á. Tất nhiên rồi, đó là vì cậu đã bình chọn cho trang post số 0 trên TikTok Awards 2022 á. Hả? Nói giỡn thôi. Là vì cái này nè, cậu xem đi. Anh ơi, em thề là em không có một cái ý gì đâu ấy. Em chỉ muốn nói vu vơ một câu rằng là cô đơn lâu ngày sẽ chết, không ai chôn. Hai mai em chưa ai hôn, hôn vào đâu, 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 đâu. Baby, em thích đi bên anh, em xích qua bên anh nha. 256.000 ghét hả? Sao nhiều vậy? Sao mà cậu không có vậy? Đang một mình. Có chuyện gì hả? Tao có 256.000 ghét lận. Vậy thì khi nào mới gặp được soulmate? Cậu đối xử tốt với mọi người là được mà. Nằm mơ hả? Nhưng mà cậu có muốn gặp được soulmate không? Có. Cho tớ ở đây nhá. Yêu không. Tớ xin lỗi. Nếu cậu không thích thì... không sao đâu. Cậu ngồi đi. Tớ cảm ơn. Giờ thì cái áo mới của Becca đi. Cái áo đó hả? Nhìn như cái dãy lau nhà gì á. Bộ con không muốn được gặp soulmate hả? Hai Becca, cái áo của cậu đẹp quá. Becca xỉu rồi kìa. Đưa cậu ấy tới hội y tế đi. Nhưng mà nhân gì nữa, có muốn được gặp soulmate không? Chúc mừng ai đó chỉ còn có 2 người ghét thôi nha. Cũng như hôm qua tôi đợi Becca. Hôm nay cậu rảnh không? Tôi dẫn cậu đi shopping coi như là cảm ơn. Thiệt hả? Cảm ơn cậu nha. Thì ra là cậu ghét mình hả? Vẫn còn một người nữa. Rốt cuộc là ai ta? Cậu có nghi ngờ ai không? Lại béo lên nữa rồi. Bụng toàn mỡ mà. Tớ nghĩ tớ biết người ghét cậu là ai rồi đó. Là ai? Đây là ở đâu vậy? Sao tất cả lại đưa tôi tới đây? Thì cô nói dối, tay cô sẽ không xuất hiện vật kẻ đúng không? Không có vật kẻ. Vậy là cô đang nói thật hả? Không. Vẫn không có vật kẻ nè. Vậy là cô đang nói dối hả? Chẳng nhẽ... Đi theo tôi. Giới thiệu với cô, đây là công chúa. Công chúa hả? Thưa công chúa, cô là con gái đúng không? Dĩ nhiên tôi là con gái rồi. Cô ấy cũng giống tôi nè. Thật kỳ lạ, chỉ có công chúa mới không xuất hiện vật kẻ thôi. Sao có thể? Công chúa có nhiều sở thích giống tôi thiệt á. Biết đâu là chị em thiệt sao? Nước nào, cuốn đi. Tôi cảm ơn nha. Tôi có việc phải ra đây một xíu. Chờ tôi chút nha. Bye bye ông. Nếu nước đã phát hiện rồi. Hả? Cần cô nữa. Không thể có gì kỳ hả? X hả? Thậm chí nó còn phải là một con số nữa. Nếu như trên trán của con có dấu X thì sao mà? Dấu X á hả? Làm gì có ai có dấu đấy? Rốt cuộc dấu X có nghĩa là gì ta?
So put your loving hand out, baby. I'm begging, begging you. Hello Trang, Hello Mary. cậu được bao nhiêu thành công vậy? Tôi được 8 á. Cậu được 10 luôn hả? Sướng quá à. Cũng đúng thôi, tại ba tao làm trong nhà nước mà. Sướng thiệt có. Ê, mà ba tôi nói là dạo này chính phủ đang tìm người có dấu ích á. Dấu X. Dấu X đó có nghĩa là gì vậy? Tao cũng không biết nữa, nhưng mà có vẻ là nguy hiểm lắm á. Mọi người đang tìm để bắt người đó. Ủa, cậu sao vậy? Không có gì đâu. Nhà nước đang cần tìm một người rất là quan trọng, nên lát nữa các em học xong nhớ xuống sảnh để kiểm tra nha. Có khi nào là tìm người có dấu X không ta? Mình phải đi trốn rồi. Vậy siêu năng lực của cậu là gì? Nó không có siêu năng lực. Ai có dòng máu xanh cũng có siêu năng lực hết á. Con cần phải tìm ra siêu năng lực của bản thân mình. Rốt cuộc siêu năng lực của mình là gì chứ? Đến hả? Cẩn thận rồi chứ. Ủa, kỳ vậy? Tôi không thấy đâu gì luôn á. Chẳng lẽ con là... Con mau lấy giấy lau máu của mình đi. Nếu có người thấy gì sẽ ra sao hả? Thì họ sẽ bắt và nhốt chúng ta lại. Sao họ lại làm vậy? Vì họ ghen tị sức mạnh của chúng ta. Con nhớ cẩn thận đó. Tôi không biết rồi. Chúng tôi đang tìm người có máu xanh. Cô có thấy ai không? Không nổi. Tôi không thấy ai như vậy hết á. Khoan, máu của cô là màu xanh đó hả? Cô đang định làm gì vậy? Tôi để ai biết được bí mật này hết á. Thông báo có kẻ đột nhập. 5 phút nữa chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra. Happy birthday to you. Bánh kem này là tớ tự làm cho cậu á. Tôi ghét nhất là bánh kem á. Cậu vừa mới nói gì vậy? À, cái đó là bạn thân tương lai của tôi nói á. Bánh kem ngon mà ta. Ăn kìa, nó có mùi thơm quá à. Cậu ấy là kẻ biến thái hả? Chết rồi, quên mua kem trong nắng. Nắng quá à. Đang giờ kiểm tra mà em nói cái gì vậy Trang? Dạ không có gì đâu cô. Cậu ấy sợ nắng tới vậy luôn hả? Mẹ món ngày hôm nay tươi quá ha mẹ. Ý à. Chắc là cậu ấy thích ăn tiết canh. Gặp tới vào lúc 2 giờ chiều mai. Để nói với mình hả? Đúng rồi đó. 2 giờ 15 rồi, có thấy cậu ấy đâu đâu. Nói gì đi trời. Mới sáng sớm mà anh ăn cái gì mặn quá vậy nè. Lại gì rớt vào chân nữa rồi. Sao mà hậu đậu vậy nè. Ôi, mệt thiệt chứ. Chúc mừng sinh nhật Trang. Cảm ơn Mary. Cậu là người duy nhất nhớ sinh nhật tớ. Số mấy của cậu sao rồi? Anh đúng không? Lại nữa rồi. Anh hậu đậu à. Lại làm gì đập vào đầu nữa rồi. Anh hậu đậu thiệt á nha. Ê, là Tim kìa. Anh đẹp trai quá ha. Anh được trai quá. Nhưng mà tiếc quá. Tôi đã có số mét rồi. Ê, Cậu ta mới đánh vô đầu của Tim hả? Chơi. chân mày bị làm sao vậy? À, hồi sáng tao lỡ làm rơi chai nước vào chân thôi. Chả lẽ nào. Sao mà nhiều vậy? Sao trong cậu có quá vậy? Bực mình quá à. Tớ có 547 người ghét lận. Vậy thì khi nào tớ mới gặp được Summate? Vậy cậu đối xử tốt với mọi người là được mà. Nằm mơ hả? Vậy cậu có muốn gặp Summate không? Có. Em thanh toán bằng thẻ hay tiền mặt? Ôi chết, em quên em tiền chị ơi. Cậu trả giúp bạn ấy đi. Tại sao tớ phải làm vậy? Mà tớ không muốn còn tiền đâu. Vậy cậu dùng ví Momo đi. Momo đã có chương trình mua sắm không cần tiền ngay á. Từ giờ đến hết 11 tháng 11, ở Momo tham gia siêu hội hoàn tiền 50%. Mua bằng ví trả sau, mua hàng trước, trả tiền sau 45 ngày, mua được hàng giảm giá, còn được hoàn tiền 50% nữa. Đúng rồi ha. Nhắc mới nhớ, tớ đã săn được một đống deal rồi. Giờ lấy ví trả sau tới cái rẹt là xong. Của em là 200.000 nha. Vậy đem trả chị. Cảm ơn cậu nha Trang. À, không có gì đâu. Thì ra là cậu ghét mình hả? Làm ơn hay là Tom crush của mình? Làm ơn. Là Tom thiệt nè. Nhưng rồi mình có 3 người tên Tom đó. Liệu có phải là Tom Holland crush của mình không ta? Đi chuẩn bị trước rồi đó. Hồi hộp quá, mình chưa từng hôn ai bao giờ luôn á. Cần phải chuẩn bị những gì ta? À, Tom Cruise bạn thân của mình đã nói là cậu ấy đã có nụ hôn đầu rồi. Mình sẽ qua nhà hỏi cậu ấy. Hello Tom Cruise, tôi qua đây để chuẩn bị cho nụ hôn đầu của tớ. Cậu điên à?
Tớ làm gì mà có nụ hôn đầu đâu. Ủa, tớ tưởng cậu đã có nụ hôn đầu rồi mà. Tớ nói dối đấy, nhưng tớ cũng sắp có nụ hôn đầu rồi. Vậy tên người đó của cậu là gì? Là Tom á. Tớ cũng chưa biết là Tom nào nữa, nhưng mà chắc không phải cậu đâu. Chắc là tớ đấy. Hả? Người ấy của tớ là Trang á. Tớ là Tom Holland nè. Tớ tới đây để mượn đồ đó. Kế người yêu hả? Hay vậy? Dĩ nhiên là mình muốn cao người yêu cao xíu rồi. Giang Anh cũng biết đủ á, nhưng mà mình thích da trắng hơn. Dĩ nhiên là nhà giàu rồi. Mắt đỏ hả? Trên đời này có ai có mắt đỏ hơn? Nhưng mà mình không có được kim cương. Vẫn được sao? Vũ Vì cũng hại chứ. Nhưng mình với Mary là bạn thân mà. 1000 tuổi hả? Hệ thống bị lỗi hả? Cái gì? Nhưng mình muốn biết người yêu tương lai của mình là ai. Macaron, nó có thiệt hả? Đây chính là quyển sách mà tôi đã xuyên không và trở thành nữ phụ phản diện. Bà đọc hết quyển sách này chưa? À, tôi vẫn chưa nữa. Chỉ khi lấy được quyển sách này, tôi mới biết cách để thay đổi số phận của bản thân. Tôi xin lỗi nha. Quyển sách này để tôi đem về sấy cho bà nha. Nhiệm vụ thành công. Đợi đã. Cái này phơi nắng một chút là khô rồi. Tôi xin lỗi nha. Quyển sách này để tôi đem về sấy cho bà nha. Thôi, mình đi. 5 phút nữa mới tới giờ vào lớp. Mình phải tranh thủ tìm ra quyển sách đó mới được. Ủa? Sách đâu rồi? Trang, cậu định trộm đồ của Vi à? Trời ơi, Trang nói của Vi kìa. Trang nó ăn trộm hay sao á? Sao, không còn gì để nói nữa hả? Thôi xong, phải giải thích sao bây giờ? Không thể nói là mình cần quyển sách để xuyên không trở về được. Nè, không phải như vậy đâu. Là tôi cho Trang mượn sách đó. Trang hơn nhau mà làm vậy. Đúng không Trang? Đúng. Có bà nè. Cuối cùng cũng có thể tìm cách để xuyên không trở về. Sao kỳ vậy? Rốt cuộc ai là người đã xé mất đoạn kết chứ? Cuối cùng hàng bom 2 triệu cùng Trang. Mấy anh tài chịu quà mua được cục hàng bom 2 triệu mà nó lo gấp 3 gấp 4 lần cái cục hàng của mình. Còn 28. Tổng cộng 2 triệu mình có 28 đơn hàng như các bạn. 68.000. Tẩy lông có đèn nhiều màu sắc hả? Mình sẽ xài thử cái này. Nhưng mà tẩy lông cho mình không được thì mình có thể dùng nó để xén lông tí. Đây là cái áp phát cardigan. Được chứ? Wow, tốt quá trời. Xinh quá. Tôi sẽ đeo cái này đó. Tôi lấy cái này tôi được, cái sữa cũng được nha. Giá trị hàng 18.000, ship 30.000, đơn 48.000. Này là cho mấy bé đặt quá à. Anime nè. Wow, Doraemon. Nhà tôi có khá là nhiều cái bông rồi. Không còn chỗ chứa cho con Doraemon này nữa rồi. Đây là những đơn hàng bom mà mình đã khui ra khá là nhiều nha. Cộng cái đơn hàng mà mình mua này là 3.492.000 nha các bạn. Đây là tất cả những gì mình có thì mình cảm thấy chưa có thoải mái lắm. Có khả năng là mình sẽ làm thêm một tập nữa nếu như mà video này được lên viral cho nên là các bạn nhớ like,
subscribe và comment thật là nhiều vô video của mình nha. Cảm ơn mọi người. Ngoại. Ngày mai trường chúng ta tổ chức đi cắm trại. Các em nhớ đem theo đồ ăn trưa nha. Lại là cái vị đó nữa. Lúc nào của anh mặn hết vậy? Hello Trang. Hello Mary. Cậu đem theo cái gì vậy? À hôm nay tớ đem theo sushi á. Còn cậu thì sao? Tớ đem theo gà rán á. Nghe ngon nha, lát nhớ chia tớ. Cậu cũng vậy nha. Ok. Đã tới giờ ăn trưa rồi. Thế em lấy đồ ăn ra đi. Cậu mang theo gì vậy? Cậu có mang theo đồ ăn rồi. Đấy được. Hình như số mấy của mình này đói bụng phải á. Xem. Nè, Cái gì đây? đồ ăn trưa của mình á. Thấy cậu có vẻ đói bụng. Tớ không có cần. Cậu làm gì vậy? Tớ không có thèm ăn cái đồ ăn tầm thường của cậu đâu. Gì kỳ vậy? Ba mẹ ơi, có gì kỳ lắm. Cô có thể gặp người yêu tương lai của con vào năm con 500 tuổi. Nhưng mà lúc đó con đã chết rồi mà. Không lẽ con không bao giờ gặp người yêu của con nữa hả? Ba nghĩ đã tới lúc con cần phải biết sự thật rồi. Sao vậy ba? Ông định nói chuyện đó cho con thiệt hả? Có chuyện gì vậy? Ba, nè. Dù sao con bé cũng 18 tuổi rồi mà em. Thôi nào. Con chính là Macaron. Hả? Gia đình chúng ta cũng là Macaron. Mọi người đừng có đùa với con. Ba mẹ xin lỗi vì đã giấu con sự thật. Con sao vậy? Cha con nó chỉ điên sốc thôi. Không thể tin được là mình đã 500 tuổi rồi. Và với sinh nhật đâu. Năm nay con sẽ gặp được người yêu tương lai á. Để ý chút nha. Thì con biết rồi mà. Con chuẩn bị đi học đi. Được không? Con đi liền nè. Hôm nay là chúng ta sẽ có sự mới với các em. Mới. Mình sẽ thật hơn. Con có nói gì vậy? Không có gì đâu. Sự mới. Rốt cuộc là cái gì vậy? Rõ ràng cậu đâu phải là con người đâu. Sói nên biết điều thì hãy tránh xa tớ ra đi. Tớ không muốn gây chiến với cậu. Người bất tử. Có khi nào mình Là gì vậy? Không có gì đâu. Nếu như vậy, chỉ có một mình là người bất tử thôi hả? Và cả nước sẽ săn đuổi mình. Ê Trang ơi, Sao vậy? cậu biết gì chưa? Trường mình có một người bất tử á. Lát nữa thầy cô sẽ đến kiểm tra tụi mình á. Chết. Phải làm sao đây ta? Bà sắp hết hơi thở rồi. Chờ bà một ít được không? Dù sao mình cũng sắp bị bắt rồi. Được thôi. Cảm ơn cháu đúng là một người tốt bụng. Dạ không có gì đâu bà. Người tiếp theo. Qua. Mọi người hãy bấm vào link ở phần từ của mình tả về để xem livestream của mình ở ID Trang 0003 vào lúc 2 giờ chiều thứ 2 4 6 nha. Jessie, là tớ Trang nè. Tớ đâu có quen cậu đâu. Ê, quên đó. Gì vậy? Chuyện là vậy nè. Là vậy đó. Trời, vậy còn prom chiều nay cậu tính làm sao? Tính sao là tính sao giờ? Giờ đi prom để xem cơm cháo của hai người đó hay gì? Thôi kệ đi, mình vui trước đã. Đi theo tớ. Make up lên xíu đi. Đây là bộ trang điểm nội địa chung của nhà Pink Flash. Phấn mắt có nhiều bản, có nhiều loại màu, loại phấn siêu dễ tán, màu sắc lại còn cực kỳ trendy luôn. Eyeliner siêu mảnh, dễ vẽ. Màu son mình dùng là màu Orange 02, son bóng tạo hiệu ứng môi căng ngọt, nhìn siêu yêu luôn. Tôi định nói là tôi không đến đây. Hello Tom. Sao cô nhìn tớ hoài vậy? Tớ thích cậu. Hả? Phải cậu với Trang. Tớ biết tất cả mọi chuyện rồi. Cậu mới đúng là Trang đúng không? Cô nhận ra tớ hả? Gì vậy? Bộ ảnh là công tử bột hả? Con phải sẽ phiền lắm đây. Dĩ nhiên rồi. Sợ nắng thì chắc là không ra nắng đâu à. Nghĩ ra chắn là đúng rồi. Emery, summit của cậu sao rồi? À, Summit của tớ là một người hát hay á. Thích quá à. Còn Summit của cậu thì sao? Summit của tớ nghe bảo là da trắng và sợ nắng thôi à. Gì nghe kém cỏi với vợ bộ công tử bột hả? Biết đâu anh cũng là công tử nhà giàu sao? Gì? So, you got a boyfriend? Why? You want to ask me out on a date? Maybe. Do you have a boyfriend? No. You never told me your name. Why do you want to know my name? I want to know who I'm looking at. Alo anh hả? Em sốt rồi mà em lấy bụng à. Anh mua đồ ăn về cho em nha. Rồi rồi, anh mua qua cho em liền nè.
không lẽ người mình điều khiển là... Nhưng mà người mình điều khiển còn đi học mà. Chứ không phải đâu. Rốt cuộc người mà mình đang điều khiển nổi tiếng tới mức nào? Cậu ấy thậm chí còn đi bar khi chưa đủ 18 tuổi. Mà không ai quan tâm hết đó. Cậu đúng là đồ quá đáng. Chẳng ai mới nói vậy? Nghe hay vậy? Cậu ấy thậm chí còn quen biết với sao nam hàng A luôn hả? Hay vậy nha. Đừng bấm vào đó. Lại là giọng này. Cậu là ai vậy? Tớ là người đang bị cậu điều khiển nè. Tớ đã có người yêu rồi và tớ không muốn có scandal với ai hết á. Ngày mai trường mình tổ chức đi bắn súng, có bạn nào muốn đăng ký không? Đi bắn súng hả? Nghe có vẻ vui nha. Vậy em đăng ký. Crush của mình cũng đi nữa kìa. Em nó ở đó kìa. Đúng rồi, nhắm vào cái tầm á. Bắn đi. Hai, các cậu đang tập bắn súng cho ngày mai hả? Không, tụi tớ đang chơi Free Fire á. Này là game sinh tồn có bắn súng nữa. Nghe hay vậy. Để tớ tải về chơi thử. Game xịn quá ta. Free Fire, trò chơi sinh tồn. Trang phục so đẹp. Game nhẹ dễ chơi, chỉ với 10 phút một trận. Anh em cùng chiến. Các bạn ơi, tải game Free Fire trên Google Play và App Store để kẻ bao cùng Cross ngay nha. Nút giấy này 5 giờ sáng rồi. Ôi, đi ngủ liền mới được. Tới lượt em thuộc Trang để bắn súng nè. Vậy em tới liền. Hụt rồi. Sao nhìn cậu buồn vậy? Tại tớ bắn hụt rồi. Tớ thích con gái nữ tính đáng yêu hơn á. Giống như cậu vậy. Tớ thích cậu. Chạy bộ với tới nha. Dĩ nhiên rồi. Tết đến rồi, đi chơi thôi. Mà nó mặc áo gì cho may mắn người ta. Son nữa chứ. Giày nữa chứ. Hello chị. Hello Mary. Rồi xong chưa? Mình đi chơi hả? Ok. Ê, Hả? Sao vậy? cậu phải bước chân phải ra đường chứ. Ủa tại sao phải làm như vậy? Tại không biết năm mới sẽ hơn thế nào nên làm gì cũng phải cẩn thận trước khi làm á. Muốn xem quỹ thì tao chỉ cho nè. Cái gì vậy? Xem xong là biết ngay tình hình năm mới. Cần gì suy nghĩ hoài. Để coi quầy bói đầu năm ra cái gì đây ta. Ê cái này bói chắc chắn đúng nha. Phải đúng, bói cái gì mà nghe thích dễ sợ luôn á trời. Ê mà chơi cái này là có thưởng thiệt á nha. Nếu muốn có tiền liền thì lên Facebook search hashtag viết vàng Zalo Pay rồi bấm vào bài đăng đầu tiên để tham gia nha. Hay thiệt á nha. Ê cũng trễ rồi đó, đi chơi đi mày. Ok. Ê, cậu phải bước chân phải chứ. Ủa nãy bói ra quẻ may mắn không mà. Để cho chắc. Vậy nha. Ê Bước chân phải nè. Để em đi rửa mặt đi, hay làm gì làm? Để mặc gì nó muộn bây giờ? Thôi mệt lắm. Anh đưa mặt cho em đi. Cô đừng có mà lời. Tự đi mà rửa đi. Anh không thương em. Được rồi, anh thương em. Anh rửa cho em được chưa? Cậu đi. Đầu tiên là phải tẩy trang nè. Bước rửa mặt rất là quan trọng. Hôm nay mình dùng sữa rửa mặt của nhà Wish. Cái kế đầu ẩn với hàng triệu axit amin có thể làm sạch sâu vào đôi chân lông và sạch cả dầu nữa. Sản phẩm có chiết xuất hoa cúc. Ngoài tác dụng làm sạch còn có tác dụng giảm thâm nữa đó. Sau khi rửa mặt thì da mềm mịn và đặc biệt là không hề bị khô nha. Anh skin cái cho em đi. Xong. Đúng là có người yêu thích ghê á. Cảm ơn em nhiều nha. Chúc cả nhà năm mới vui vẻ nha. Thế năm nay mày vẫn chưa có bạn trai à? 1 năm trước. Ôi, tới cái lan nha. Mình không bao giờ yêu ai nữa đâu. Thôi, Chen bây giờ là phải độc thân mà bà. Không yêu ai nữa đâu. Thôi con đi à. Trời ơi, con cũng muốn có người yêu lắm chứ. Mà không thằng này thèm dám ngó chứ. Thì ra là do mày kém. Thế là chưa biết cái cầu duyên đó gì. Cầu duyên hả? Đây nhá. Bấm vào app MB Bank sẽ được tư vấn về phong thủy, nhà đẹp, xem tuổi xuống đất các kiểu. Và cái phần live stock này năm nào tao cũng vào đây lấy bàn khấn đọc các dịp với cả xem tuổi xuống đất cho nhà mình. Thành tâm lắm, chỉ muốn tìm cho mày mối để nhanh nhanh lấy chồng đấy. Có tin được không ngoại? Hồi trẻ tao cũng khấn dữ lắm mới gặp được ông mày đấy chứ. Tin tao. Thấy vậy? Đúng là bà ngoại của con.
Giờ con thực thi liền. Con có đồ thành công của tôi trên đội với một tương nhìn trời lúc biển sâu đường nhận lối cho con gặp được người có tâm có đức có tài có chi. Ủa Trang, sao em còn ở đây? Hôm nay đám cứu thằng Dũng, người cũ với con Lan, bạn thân của em mà. Con không bao giờ yêu ai nữa đâu. Hello các cậu. Hello Julie. Julie hôm nay xinh quá à. Vẫn được 100% hoàn hảo như ngày nào. Đúng là xinh thiệt. Ai như cậu được có 34% hoàn hảo à. Ace. Muộn. Đó chỉ là cục bụng nhỏ xíu thôi mà. Tại cục bụng này mà tớ bị giảm 2% hoàn hảo á. Eo, tớ có 34% hoàn hảo mà còn không thèm lo nè. Chuyện của tớ, cô đâu có xé vào. Tom, ê Tom, cậu ăn trưa cùng với tớ không? Được chứ, được hoa khôi mời là vinh dự của tớ. Sao Tom lại đi ăn với con nhỏ hai mặt đó chứ? Ice, Mary, con nhỏ Julie giả tạo để giá thả hết bạn trai của mình á. Cũng tại cậu, con gái gì mà không biết sửa soạn gì hết trơn á. Gì? Có 34% hoàn hảo, cậu phải biết chăm chút bản thân mới được. Cậu dùng kem bôi da Yosa Acne này để làm xẹp mụn viêm đó đi. Yosa Acne 100% làm từ thiên nhiên, thấm nhanh, không nhờn rít và không để lại màu trên da sau khi bôi, với rất nhiều công dụng. Make up thêm miếng nữa nè, giờ thì thêm phụ kiện và mặc quần áo vô nữa là xong. Mình cũng xinh đó chứ. Ê Trang, cậu được 95% hoàn hảo rồi kìa. Vậy là cậu chỉ đứng sau Julie thôi á. Ê, Julie lên bản tin của trường nè. Hot girl Julie xấu tính, đối xử tệ với mọi người hả? Tớ biết ngay Julie là người hai mặt mà. Ê, nó còn có 32% hoàn hảo thôi kìa. Vậy giờ người hoàn hảo nhất trường là Trang đó. Yes. Gumi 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 Roxy Quay hướng cho mà đi cha là em chỉ. Hola, ¿cómo estás? Liu? Ding, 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 ding. Wait a minute. Who are you? Okay. Hola, ¿cómo está, Leo? My name's Four. Four, like the number? Exactly like the number. What happened? 1, 2, 3 were taken? Running on bitches like I'm a relay. You cannot assist me, we do not relate. What's your name? Christina? My friend got 40-inch hair. Bitches love to stare. Touching her derriere. Bitch, you want this hair? My bitch The is first bad. lesson you learn from me. All you hoes look sad. If you want to survive, Her ass is fat. keep your mouth shut. My ass is flat. Go bad bitch, go bad bitch. Go bad bitch, go bad bitch. Vậy là mình chỉ còn sống được 4 năm nữa thôi hả? Mẹ ơi, con lỡ làm hỏng máy tính của ba rồi. Trời ơi, cái máy tính đấy quan trọng lắm đấy. Ba không tha cho hai mẹ con mình đâu. Trai ngu ngốc. Ước gì máy tính của ba không bị hỏng. Ủa, máy tính mở lên được rồi nè. Lần sau con nhớ cẩn thận nghe chưa? Dạ con biết rồi. Cái gì đây? Giá trị máy ung thư hả? Của mẹ nuôi mình hả? Điều gì bấy cũng nuôi mình ăn học, đói vợ. Ước gì mẹ mình khỏe mạnh. Giờ phải làm sao đây trời? Vậy là mình chỉ còn 1 năm để sống thôi. Ước gì tất cả chỉ là một giấc mơ. Đúng là không nên coi thường nhiệm vụ mà. Nhiệm vụ cuối cùng sẽ là gì đây ta? Thiệt á hả? Thầy giám thị khó tính lắm á. Nhưng mà mình muốn gặp Sume. Làm liều thử coi. Thầy giám thị đây rồi. Em xin lỗi thầy. Trang, em đang làm cái gì vậy hả? Dạ, em... Sao em biết tôi đang bị hóc xương cá? Hả? Sao em biết tôi đang bị hóc xương cá mà giúp đẩy người tôi vậy? Cảm ơn em nha. Dạ không có gì đâu thầy. Hơn quá đi à. Cuối cùng cũng hoàn thành nhiệm vụ rồi. Hey Trang. Hai Trang, đó là soulmate của cậu nè. Tớ mới là soulmate của Trang mà. Ủa gì kỳ vậy? Ai mới là soulmate của tớ? Cậu ấy xong rồi hả? Ai sao nhanh vậy ta?
Mình cũng phải xong lẹ để được gặp cậu ấy sớm mới được. Cậu còn mấy nhiệm vụ nữa vậy? À, tớ chỉ còn 5 nhiệm vụ nữa thôi là xong. Còn tớ thì xong rồi nè, chúc cậu xong sớm nha. Tớ cảm ơn. Ok, dễ thôi. Cuối cùng cũng tới ăn trưa rồi. Ôi, mình đang đói bụng lắm luôn á. Được thôi. Hello Mary, đây là đồ ăn trưa của mình nhưng mà cậu cứ ăn tự nhiên nha, đừng ngại. Chị có hả? Cảm ơn cậu nha. Không gì đâu. Ủa, thiệt hả? Sao dễ vậy? Từ đó đừng phải. Mày có tin tưởng tao đi không? Thôi, không yên tâm. Không, đừng. Mẹ, ngày mai con có xuất hiện vô cực luôn nè. Đấy là số 8 nằm ngang mà. Ủa, đây là dấu vô cực mà. 8.000 không thể đủ dùng cho một ngày được. Mẹ sẽ không cho con thêm tiền đâu đó nha. Tội nghiệp cậu quá à. Cậu chỉ được có 8.000 thôi hả? Một người sao vậy? Đây là dấu vô cực mà. Theo tao thấy thì đó là số 8 nằm ngang mà. Các em hãy ký tên và ghi số tiền muốn quyên góp từ thiện vào đây nha. Trang, cậu làm gì vậy? Cậu còn không có đủ tiền để xài nữa. Chắc lại tội liêm sĩ đấy mà. Cái cậu nói gì vậy? Thưa thầy, em sẽ quyên góp 100 triệu. Cái gì? Cậu ta bị khùng rồi hả? Đúng là đồ điên. Trang, từ ngày mai con phải ngủ chung với tí nị. Hả? Nhưng nó là chuồng mèo mà. Vì con có quá ít tiền nên phải vậy thôi. Ba mẹ cứ chờ mà coi. Cuối cùng cũng tới lúc rồi. Cậu chỉ có 8.000 thôi. Được cái ảo tưởng nữa. Tớ sẽ cho cậu 100 triệu để mua tới Hiệp. Đừng lo. Và người cuối cùng cũng là top 10 nữ sinh xinh đẹp nhất trường. Chúc mừng bạn Lan. Lan xinh thiệt, chả buồn cho Trang. Sao? Ghen tị lắm cái gì? Cô chị họ xấu xí. Chị sẽ chẳng bao giờ hiểu được cảm giác này đâu. Tớ gửi thông tin giải thưởng của top 10 nè. Top 10 nữ sinh xinh đẹp sẽ được giao lưu với 10 chàng trai ưu tú nhất trường Hogwarts. Crush của tớ cũng có trong top 10 nam sinh này nè. Gì? Cũng được top 10 nữ sinh. Được top 10 khó lắm á. Mà thật ra trong cậu có nét đó chứ. Lại còn là chị họ của Lan. Nếu nhân diện lại, biết đâu được. Để tớ thử. Đầu tiên là rửa mặt. Lời này tớ cũng dùng nè. Sữa rửa mặt nghệ nhân Samela với chiết xuất nguồn gốc từ thiên nhiên cùng AHA. BHA giúp sáng da, ngừa mụn. Là top sữa rửa mặt bán chạy với độ pH 5.5 phù hợp với pH trung bình của da mặt. Tiếp theo là make up xương xương nè. Xong, tay nghề của mình cũng ra nhiều phết đấy chứ. Cái gì đấy? Này thì top 1 từ dưới lên chứ top 10 nổi gì. Cũng make up thấy ghê kìa luôn á. Ủa?